Lưu Diệc Phi và Triệu Lộ Tư so tài, khoe sắc đẹp tại sự kiện ở Thượng Hải đang là chủ đề tìm kiếm nóng trên mạng. Một thương hiệu trang sức tổ chức sự kiện ở Thượng Hải và mời hai người phát ngôn của mình là Lưu Diệc Phi và Triệu Lộ Tư đến tham dự sự kiện. Hai người diện váy đen và đỏ, khoe phong cách làm đẹp khác nhau. Lưu Diệc Phi mặc một chiếc váy đỏ thêu sequin và khăn choàng hoa hồng siêu bắt mắt. Cả người toát lên vẻ đẹp mạnh mẽ và gây ấn tượng mạnh về thị giác. Điều đáng chú ý là cô, người bị chê là béo trong những năm gần đây, lại cao và gầy hơn trong những bức ảnh lần này. Có thể thấy cô đã gầy hơn so với thời gian trước. Đầu năm nay, những bức ảnh của Lưu Diệc Phi tại sự kiện đều được chụp với vóc dáng ăn ảnh, gợi cảm khiến người thích cô sẽ cho rằng cô xinh đẹp khác lạ so với hầu hết sao nữ có thân hình gầy gò, không thích sẽ cho rằng cô ấy xinh đẹp một cách độc đáo. Cô ấy cảm thấy mình béo hơn những nữ minh tinh khác cùng tuổi và nên tăng cường quản lý hình thể, nếu không cô ấy sẽ luôn trông khác với những bức ảnh chụp cận cảnh. Hiện tại, sự khác biệt giữa hình dáng của Lưu Diệc Phi trong ảnh gốc và hình ảnh trong ảnh tinh xảo là rất nhỏ, tuy không hoàn toàn giống nhau nhưng mức độ so sánh trước và sau khi chỉnh sửa này có thể coi là một sự chỉnh sửa chân thực hơn. Lưu Diệc Phi, 37 tuổi, hiếm khi có khuôn mặt cứng đơ hay sưng tấy kể từ khi ra mắt. Cô luôn giữ được trạng thái tự nhiên, tuy nhiên, dù sao thì cô cũng đã đến một độ tuổi nhất định nên khuôn mặt hơi xệ xuống và không còn thon gọn như hình ảnh thanh tú. Ngoài ra, dù hiện tại cô đã cao và gầy nhưng cô vẫn không gầy như trong những bức ảnh tinh tế. Nếu như Lưu Diệc Phi sinh năm 1985 mang đến cho người ta cảm giác uy nghiêm, quyến rũ thì Triệu Lucy sinh năm 1995 lại có cảm giác khác giống một mỹ nhân nổi tiếng trên mạng hơn. Triệu Lộ Tư mặc một chiếc váy 2 dây màu đen, thiết kế hở lưng làm nổi bật vóc dáng thon thả của cô. So với khuôn mặt và vóc dáng gợi cảm khi mới ra mắt, hiện tại cô ấy rõ ràng gầy hơn rất nhiều, dáng người giống sao nữ hơn. Tuy nhiên, Triệu Lộ Tư gần đây dường như bị ảnh hưởng sâu sắc bởi gu thẩm mỹ của những người nổi tiếng trên mạng và cô không muốn thay đổi ngay cả khi tham dự các sự kiện. Có thể thấy, đi đôi với trang sức và váy cao cấp là kiểu tóc buộc cao, mũi highlight, đầu mũi bóng và đôi má được đánh highlight và đánh má hồng. Tham dự, cảm giác déjà vu của hoạt động, tương tự như người nổi tiếng trên mạng Iman Bling tham dự một sự kiện, một mình cô ấy trông xinh đẹp, nhưng so với những người nổi tiếng nữ thì cô ấy không đủ hoành tráng, không phải kiểu trang điểm và làm tóc này không đẹp mà rõ ràng là khác xa với nhan sắc đỉnh cao của Lưu Diệc Phi, vốn là gu thẩm mỹ nổi tiếng trên mạng được nhiều cô gái nhỏ ưa thích hiện nay. Nhìn từ phía trước, chiếc váy trông không có gì nổi bật, nhưng khi quay lại, anh nhận ra có một bí ẩn lớn. Đối diện với ống kính, Triệu Lộ Tư cố tình quay sang đối diện với ống kính, khoe tấm lưng xinh đẹp, trong sáng và gợi cảm cùng tồn tại. Khi chụp ảnh, Triệu Lộ Tư trông đầy tự hào. Có thể thấy cô rất tự hào khi được làm người phát ngôn của Bulgari vì đây là một thương hiệu cao cấp. Nhưng nhìn lại những sự kiện trước của Bulgari, màn trình diễn lần này của Triệu Lộ Tư không đạt yêu cầu. Tôi vẫn nhớ chiếc váy chữ V khoét sâu màu trắng khiến cả cộng đồng mạng choáng váng, tựa như một tiểu thư nhà giàu được chiều chuộng. Lần này trang điểm rõ ràng không được tốt, mang đầy phong cách của người nổi tiếng trên mạng. Rẻ, dai và không vị. Để hoàn thiện tư thế của mình, Triệu Lộ Tư không dám thả lỏng, giữ lưng thẳng và vai lõm vuông góc. So với Triệu Lộ Tư vốn lo lắng và sợ mắc lỗi thì Lưu Diệc Phi thoải mái hơn rất nhiều, có thể đi lại thoải mái. Lưu Diệc Phi mặc váy tổ ong, khăn choàng màu đỏ tươi kết hợp với chiếc váy cũ màu đỏ rỗng, trông như một chiếc tổ ong đang nở rộ. Người ta nói rằng chiếc khăn choàng của chiếc váy này được làm từ 3.000 bông hoa, cực kỳ tốn thời gian và công sức. Ngoài chiếc váy lộng lẫy, món trang sức mà Lưu Diệc Phi đeo trên cổ cũng khiến ai cũng phải há hốc mồm. Cô không chỉ đeo trang sức màu xanh lá cây mà còn đeo một bộ trang sức màu đỏ, tổng trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Thứ anh ta đang mặc không phải là đồ trang sức, anh ta rõ ràng đang đeo một bộ sân nhà quanh cổ. Nói đến kiêu ngạo như vậy, chắc chắn chỉ có Lưu Diệc Phi mới là người duy nhất. Quần áo và trang sức càng bắt mắt thì vẻ ngoài của cô ấy sẽ càng nổi bật và càng giống tiên nữ hơn. Các sự kiện của Bulgari luôn là hội chợ trang điểm dành cho những người muốn giàu có và quyến rũ. Những người nổi tiếng đeo trang sức để thể hiện sự quyến rũ của mình và khách hàng sẽ mua nó nếu họ cho rằng nó trông đẹp. Trước đây, Triệu Lộ Tư hoàn toàn không phải là người nổi tiếng trên Internet, bất kể ngoại hình hay cách trang điểm và làm tóc. Dù từng bị chê là có khuôn mặt to vì có quá nhiều khoảng trắng trên gương mặt, nhưng chỉ cần trau dồi kỹ năng diễn xuất thì sự nghiệp diễn viên của anh chắc chắn sẽ suôn sẻ hơn. Và hiện tại, Triệu Lộ Tư đã có đường nét khuôn mặt thanh tú hơn và ít khoảng trắng trên khuôn mặt hơn, nhưng tính thẩm mỹ của cô ấy lại rất nổi tiếng trên mạng. Không biết khuôn mặt này có cảm giác rất thiếu nhất quán khi xuất hiện trong một con rối cổ không? Trên thực tế, nhiều cư dân mạng đã nhận thấy sự thay đổi về mặt thẩm mỹ của Triệu Lộ Tư và họ cảm thấy tiếc nuối hơn là phàn nàn. Cuối cùng, hãy cùng nhìn lại những bức ảnh táo bạo được chính phương tiện truyền thông chụp lại. Lưu Diệc Phi tuy khuôn mặt hơi rũ xuống nhưng lại ở trạng thái tự nhiên. Triệu Lộ Tư kém Lưu Diệc Phi 11 tuổi, có khuôn mặt thon gọn nhưng có thể thấy rõ vết sưng tấy dưới ống kính, độ nét cao. Sự xuống cấp về ngoại hình và tiêu chuẩn thẩm mỹ của hai thế hệ sao nữ được thể hiện rõ ràng ở thời điểm hiện tại. Tất nhiên, mỗi thế hệ đều có gu thẩm mỹ riêng. Thời thế đã thay đổi, và tính thẩm mỹ chắc chắn sẽ thay đổi. Bạn nghĩ ai ở trạng thái tốt hơn? Bạn thích phong cách của ai hơn?